Hảo bộ liên ba quyền, đồng nhân dự bị, trung thiên khai thức, đồng tử nghiêm thân, tướng quân lập công, tiên đồng quậy ấn, anh hùng cứu sơn, ngọc nữ lôn cung, tiên cô hiến quả, liên hoa bảy tổ, thổi bộ tâm sư, thiềm thư võ nguyệt, ngư ông trì khang, lão tổ nghinh tân, thần đồng khai sơn, thiền sư tống khách, thiên định áp sơn, tiên ông tọa thạch, phụng vũ cao sơn, mỹ nữ soi châu, ngọc trạng ngân đài, tiều phu hoàng mộc, độc can điêu ngư, thần cung xạ tiễn, kim thương trấn hải, phi yến quy sào, mỹ nữ soi châu, ngọc trạng ngân đài, tiều phu vàng mộc, độc can điêu ngư, thần cung xạ tiễn, kim thương trấn hải, phi yến quy sào, mỹ nữ soi châu, ngọc trạng ngân đài, tiều phu vàng mộc, độc can điêu ngư, thần cung xạ tiễn, kim thương trấn hải, hồ điệp song phi, bạch lôi công chấn động, tiều phu vàng mộc, phụ tử tương tùy, luyện diệp liên hoa, phi yến quy sào, lợi công chấn động, tiều phu vàng mộc, phụ tử tương tùy, luyện diệp liên hoa, phi yến quy sào, lợi công chấn động, tiều phu vàng mộc, phụ tử tương tùy, luyện diệp liên hoa, hồ điệp song phi, bạch long hạ thủy, lôi công giáng điện, phi yến quy sào, bạch long hạ thủy, lôi công giáng điện, phi yến quy sào, bạch long hạ thủy, hiện long tàng hổ, cuồng phong phất liệu, lượng thủ khai thành, thiền sư tống khách, thiên định áp sơn, ngọc nữ loan cung, tiên cô hiến quả, liên hoa bái tổ, thổi bộ tâm sư, thiềm thư vọng nguyệt, ngư ông trì can, lão tổ nghinh tân, thần đồng khai sơn, thiền sư tống khách, thiên định áp sơn, tiên ông tọa thạch, phụng vũ cao sơn, tiên đồng quậy ấn, anh hùng cứu sơn, hồi đầu vọng bái, anh hùng cứu sơn, an bình thác khí,